mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ đi tô màu. Ngày hôm nay mình sẽ bắt đầu tô màu những sản phẩm rất chi là đẹp, và bút màu của mình cũng rất là đẹp các bạn nhé. Các bạn hãy cố gắng xem video của mình đến hết. Mình cảm ơn, và đừng quên hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký kênh để mình có động lực các bạn nhé. Và bây giờ mình cùng các bạn đi tô màu nào. Xin chào các bạn nhé. Ngày hôm nay mình sẽ bắt đầu tô màu. Bây giờ mình sẽ bắt đầu tô luôn nha. Tí kia mình vào muốn đóng cửa vào. Được không? Nào bố mày nghiện điện thoại nha. Kìa, đóng cửa. Đưa cái điện thoại lên vào tắm. Lên tắm mẹ gọi không thấy đâu. Rồi, cầm điện thoại xong nữa mày bố
in rồi. Trăng đâu rồi? Em nào rồi? Trăng nói đâu? Còn phụ huynh nhắc nhở là kiểm tra bài nào các con nhiều bạn không đọc bài. Như vậy mình tô màu xong rồi các bạn nhé. Xin chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay mình sẽ đi tô màu. Ngày hôm nay mình sẽ bắt đầu tô màu những sản phẩm rất chi là đẹp, và bút màu của mình cũng rất là đẹp các bạn nhé. Các bạn hãy cố gắng xem video của mình đến hết. Mình cảm ơn. Và đừng quên hãy cho mình một lượt like và một lượt đăng ký kênh để mình có động lực các bạn nhé. Và bây giờ mình cùng các bạn đi tô màu nào. Xin chào các bạn nha. Ngày hôm nay mình sẽ bắt đầu tô màu cho các bạn xem nha. Ih, mana ya?